Chào cả nhà. Cũng không thể tin nổi là có ngày mình sẽ quay trở lại với cái kênh YouTube này và ngồi đây để mà chia sẻ với các bạn về những cái chủ đề học tập cũng như là du học các thứ. Chỉ là một ngày đẹp trời ấy. Mình lên YouTube xong rồi mình đọc được một cái comment, có một bạn ấy bảo là cái bạn này review sách chán thế, dở tệ luôn, kể cả về giọng nói cũng như là về nội dung. Xong mình thấy buồn cười quá, thế là mình nghĩ là ok, mình muốn làm lại YouTube. Tại vì ngoại trừ những cái comment như thế ra thì có rất là nhiều bạn ủng hộ mình, và có rất là nhiều bạn nói rằng là mình làm YouTube hay, mình làm YouTube có ích. Và mình cũng đã bỏ việc làm YouTube được 1-2 năm gì đấy rồi, và cái việc làm YouTube nó khiến cho mình rất là stress và rất là mệt mỏi, rất là nặng nhọc. Thế cho nên là một thời gian rất là dài mình đã không nghĩ đến việc làm YouTube, bởi vì nó có rất là nhiều những cái yếu tố linh tinh ấy. Và nếu mà các bạn theo dõi mình ở trên mạng xã hội thì chắc là các bạn cũng đã nghe mình kể về những cái vấn đề khi mình làm YouTube rồi. Bây giờ mình quay lại rồi và mình hy vọng là mình có thể chia sẻ với mọi người những cái kiến thức mà mình biết, những cái điều quan trọng trong cuộc sống. Mình nghĩ là có thể sẽ giúp ích cho các bạn, hoặc là không, mình chẳng biết. Và ngày hôm nay thì mình muốn update với các bạn cái cuộc sống của mình, chuyện gì đã xảy ra trong vòng 2 năm vừa qua, mình đang ở đâu, mình đang làm gì, và cái dự định tương lai của mình là gì. Thì cái này hoàn toàn là nếu mà các bạn quen mình và các bạn muốn biết cái cuộc sống của mình đang ra làm sao thì các bạn nghe cho vui thôi. Chứ mình cũng làm cái này với một cái tâm thế rất là vô thưởng vô phạt ấy. Thì lần cuối cùng mình update ở trên cái kênh này ấy, là mình đang ở Đức. Tức là mình xem lại video của mình ở trên kênh này, hồi đấy mình còn đang ở Đức, tức là 3 năm trước ấy. Và sau đó mình dừng hoàn toàn tất cả các video, mình không làm gì nữa cả. Và mình nhận ra là cuộc sống của mình nó có thay đổi rất là nhiều. Đầu tiên ấy, đấy là mình không ở Đức nữa. Sau khi mình ở Đức 1 năm trời thì mình quay lại Pháp, và mình ở một thành phố rất bé, rất bé, tên là Besançon, ở vùng Franche-Comté, Bourgogne-Franche-Comté. Tại thì mình đang tiếp tục cái hành trình du học của mình, và mình đã thay đổi cái ngành học của mình 180 độ. Tức là hồi xưa mình có học một cái ngành đấy là ngành luật và kinh tế, thì nghe nó rất là kêu đúng không? Nhưng mà sau đó thì mình nhận ra là mình không có thích cái ngành này một tí nào. Và mình đã tốt nghiệp ngành luật kinh tế. Sau đó thì mình học 1 năm ngành marketing, và thật sự là nó hủy hoại cuộc đời của mình luôn ấy. Mình rất ghét nó ấy. Mình học mà mình không thể học nổi, mình không thể đi đến trường được, mình không thể nghe giảng được, mình không làm gì được luôn. Và trong 1 năm đấy mình đã hoàn toàn không thể làm gì được. Và sau đó mình phải tìm hiểu xem là mình thật sự muốn làm cái gì và mình muốn học cái gì ấy. Và sau đó thì mình có đọc được một cái chương trình, đó là cái chương trình LCR Anglais, là cái chương trình học về văn học và ngôn ngữ Anh. Thì cái đó chính là cái thứ mà mình đã muốn học từ rất lâu. Hồi cấp 3 nhá, mình là học sinh chuyên Anh, và mình đã học về tiếng Anh, học tiếng Anh từ rất lâu rồi. Từ khi mà mình mới vào lớp 1 là khoảng tầm 6 tuổi, đến bây giờ là mình 23 tuổi rồi, thì các bạn tưởng tượng là mình đã học tiếng Anh lâu như thế nào. Và khi mà mình học cái ngành mới này thì cũng đồng nghĩa với cái việc là cái cơ hội việc làm của mình nó thay đổi rất là nhiều. Bởi vì khi mà mình học kinh tế và luật ấy, thì các bạn tưởng tượng là nó rất là rộng. Mình có thể làm trong ngành luật, hoặc mình có thể làm trong ngành kinh tế, hoặc mình có thể làm marketing, mình có thể làm human resources, mình có thể làm rất nhiều thứ. Nhưng mà khi mà các bạn đã học một cái ngành nó đặc thù như là ngành ngôn ngữ Anh ấy, thì thường là khi mà ra trường các bạn chỉ có thể làm là biên phiên dịch hoặc là giáo viên tiếng Anh. Đấy cũng là những cái gì mà giáo viên họ nói với mình, đấy chính là chỉ có một trong hai những con đường này thôi. Thật ra có thể là mình sẽ đá sang những cái ngành khác, ví dụ như là mình có thể làm communication, tức là làm về truyền thông á. Tại vì mình có cái năng khiếu ngôn ngữ, mình đã có cái background ngôn ngữ, thì mình hoàn toàn có thể làm về truyền thông chẳng hạn như thế. Nhưng mà cái vấn đề là ở Pháp rất là khó kiếm việc. Khi mà bạn học đúng ngành ấy, bạn đã rất khó kiếm việc rồi. Còn nếu mà bạn học trái ngành ấy, mà bạn muốn tìm việc ở một cái ngành khác ấy, thì mình không nghĩ là nó khả thi một tí nào hết. Thật ra thì để làm giáo viên tiếng Anh ở bên Pháp nó cũng khá là khó. Nó không phải là các bạn cứ học xong rồi các bạn ra ngoài các bạn xin việc luôn, mà các bạn phải thi một cái concours, tức là một cái kỳ thi tuyển chọn giáo viên. Và cái này rất khó, không phải ai cũng thi được, cái tỷ lệ chọi rất là cao. Và chính vì thế nên là mình nghĩ là mình sẽ không đi theo cái hướng này, mà có một cái hướng khác, đấy là mình sẽ học lên tiến sĩ. Nhưng mà không phải là mình học không, mà là mình sẽ học với học bổng, mình sẽ học với tài trợ. Nếu như mà mình được tài trợ tiến sĩ thì mình sẽ học tiến sĩ, và sau đó thì mình sẽ ra mình làm giảng viên ở trên đại học. Đấy là cái mong muốn, cái nguyện vọng của mình. Nhưng mà ở một cái diễn biến khác thì hoàn toàn là nếu mà mình kiếm được một công việc khác ở trong một cái ngành khác, ví dụ như là communication hay là administration, thì mình sẽ làm luôn. Tại vì là mình cũng không muốn kéo dài cái việc học của mình quá là lâu. Tức là các bạn tưởng tượng là mình đã học 6 năm rồi, và mình cũng cảm thấy là nó là một cái gánh nặng về vấn đề tài chính này.
rồi là nó khiến cho mình cảm thấy là mình đang đi chậm hơn so với những bạn khác này. Hết năm nay là mình tốt nghiệp rồi mọi người ạ, tức là mình sẽ có bằng thạc sĩ ngành ngôn ngữ Anh. Và với cái bằng này như mình đã nói thì mình hy vọng là mình sẽ kiếm được một công việc gì đấy, nếu mà trong đúng cái khả năng và đúng cái nguyện vọng của mình thì tốt, và nếu mà không thì tính tiếp. Khi mà mình đã đến gần với cái giai đoạn kết thúc của cái việc đi học rồi ấy, thì mình cũng phải suy nghĩ đến là tiếp theo mình muốn ở đâu, mình sống ở đâu. Thì thật ra mình khá là mong muốn là có thể ở lại Pháp để tiếp tục cái công việc, tiếp tục cái sự nghiệp của mình, bởi vì mình chưa trải nghiệm hết ấy. Ngoài ra nữa thì hiện tại mình đang cố gắng dạy một số những cái lớp tiếng Pháp online cho các bạn ở Việt Nam. Thì cái này mình cũng chỉ làm trong cái khoảng thời gian rảnh của mình thôi, vì vậy nên là mình không có quá là nhiều thời gian, nên mình cũng không mở được quá là nhiều lớp. Còn hiện tại ở bên này thì mình đang đi làm ở trên đại học của mình mở một cái lớp bé bé để mọi người đến và tập nói tiếng Anh cùng với mình. Ngoài ra cái công việc thứ hai của mình ấy, đấy là mình đang làm đón tiếp những cái tân sinh viên mà là người nước ngoài giống như bản thân mình. Và bọn mình thì cũng có tổ chức những cái chuyến đi dã ngoại ở những cái thành phố khác thì khá là hay, thì mình được phép đi cùng và mình được trả lương cho cái việc đấy. Tức là mình vừa được đi chơi, mình vừa được trả tiền, và mình cảm thấy rất là vui vì cái công việc của mình. Thật sự là mình không được trả quá là nhiều tiền cho hai cái công việc mà mình vừa kể trên, mặc dù là nghe nó có vẻ là to tát ấy. Nhưng mà tại vì mình làm ít giờ trong một tuần, bởi vì mình muốn tập trung vào học ấy, thế cho nên là mình được trả khá là ít tiền. Và nếu mà nói là mình có thể sống được về cái số tiền đấy thì là không đúng. Thật sự là hiện tại mình vẫn đang xin trợ cấp từ gia đình, và mình rất là biết ơn gia đình mình vì cái điều đấy. Tại vì nếu mà không có gia đình mình thì mình không thể đi du học được. Và cái điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ đấy là dạo này mình đọc ít sách đi rất là nhiều. Các bạn có thể là đã quen mình với cái tư cách là một đứa đọc rất là nhiều sách, và đặc biệt là sách tiếng Anh, và hay chia sẻ về sách. Nhưng mà mình cảm thấy là càng ngày mình càng ít đọc sách đi, bởi vì mình, một là không có thời gian nữa ấy. Mình phải dành thời gian rất là nhiều cho cái bài luận án của mình. Và hai là mình bị mất cái khả năng tập trung ấy. Tức là đơn giản là khi mình mở cái cuốn sách ra, mình đọc được khoảng tầm 1-2 trang và sau đó mình không thể nào đọc được nữa. Và mình biết là cái điều đấy nó khá là buồn ấy. Nhưng mà mình chưa có cách nào để thay đổi cái điều đấy cả. Và mình làm lại cái kênh YouTube này cũng một phần là vì mình muốn cố gắng quay lại cái việc đọc sách ấy. Tức là cái kênh YouTube này nó sẽ cho mình một cái động lực nho nhỏ để mà mình tiếp tục đọc sách. Và mình nghĩ là đến đây là hết rồi. Mình còn khá điều muốn chia sẻ, nhưng mình nghĩ là mình sẽ chia sẻ dần dần trong những cái video tiếp theo. Và mình biết rằng là cái video này nó không mang cái tính chất giáo dục hay là cái tính chất giải trí gì cả. Nó chỉ là một cái video kể chuyện bình thường thôi. Nhưng mà mình hy vọng là các bạn đã có một cái thời gian thư giãn khi mà xem cái video này. Và nếu mà các bạn có một cái câu chuyện gì đó muốn kể với mình, hoặc là các bạn muốn live update một chút, thì các bạn có thể comment xuống dưới. Tại vì mình thật sự rất là thích đọc những cái câu chuyện của mọi người. Cảm ơn mọi người một lần nữa vì đã xem đến đây. Hẹn gặp lại mọi người vào video lần sau. Bye bye.